Xin chào mọi người, hôm nay mình đem đến mọi người một cái bộ điều khiển bơm mới của Omron, cái mã đó là 61F gạch LS gạch CB08 gạch NRA. Thì bộ này nó thay thế cho bộ 61F gạch GB gạch N8 ngưng sản xuất rồi. Thì con này nó cũng có 8 chân dùng 3 thanh điện cực ha. Đây là sản phẩm của chúng ta. Trên đây nó có sơ đồ đấu dây luôn. Cái này Omron nó làm cái bộ điều khiển này màu đen, lúc trước là màu trắng đục ha. Rồi đây là sản phẩm. Trên đây nó có cái sơ đồ đấu dây. Chân thì có 8 chân. Ở đây mình sẽ thấy được cái là dây mình sẽ đấu dây nguồn vào chân số 6 và số 5. Các thanh điện cực thì thanh ngắn nhất là E1 đấu vào chân số 7. Thanh thứ hai là E2 số 8. Và thanh dài nhất là E3 đấu vào chân số 1. Thì tiếp điểm mình có cái thường đóng thường hở này tương ứng cho cái ứng dụng là cấp nước hoặc thoát nước. Nếu mà mình cấp nước thì mình đấu chân 4 với chân 2, nếu thoát nước thì đấu chân 4 với chân 3. Ở trạng thái thiếu nước thì nó sẽ là không có tác động gì hết, nghĩa là nó sẽ là thường đóng, thì nó sẽ thiếu nước, nó sẽ bơm nước vô. Khi đủ nước thì chân 4 và chân 2 hở ra. Bây giờ mình sẽ đấu dây cho mọi người xem thử ha. Ở đây mình có một cái đế 8 chân của Omron luôn. Mình thì chuyên cái sản phẩm của Omron nên phần lớn là của mình là đều của Omron hết. Mình đấu dây ở đây mình có cái giả lập 3 thanh điện cực ha. E1, E2, E3. Thì E1 sẽ là dài nhất, là nó đấu vô cái bồn nước thấp, nó sẽ gần tới đáy luôn. Đây là mức báo cạn, đây là mức cạn, đây là mức đầy. Mình rồi, bây giờ mình sẽ đấu vô ha. Theo sơ đồ ở đây thì mình sẽ thấy nó đấu vô chân số, đấu vô chân số 7, 8 và 1. E1 đấu vô chân 7, E1 đấu vô chân 7, E2 đấu vô chân 8, E1 đấu vô chân 7, E2 đấu vô chân số 8, 7, 8 và 1. Thì cái đế của Omron nó đã sắp xếp đúng vị trí rồi ha. Gần cái vị trí mình sẽ gần nhau để cho tiện cho mình đấu số dây. 1 là E3, số 1 là E3. Đầu tiên mình làm cái ứng dụng là cấp nước. Thiếu nước thì nó sẽ bơm đầy thì nó sẽ ngưng. Mình sẽ đấu, mình ở đây mình có một cái motor động cơ này là AC220 ha. Thì khi mà ở thực tế thì mình sẽ đấu qua khởi động từ, còn ở đây motor nhỏ thôi, mình mô phỏng thì mình sẽ đấu trực tiếp luôn. Rồi, ở đây mình có dây nguồn AC220. Một dây của motor mình sẽ đấu chung với dây nguồn. Mình dùng đấu chân số 5, số 6 vậy đi. Đấu chân số 6 đi. Bình thường mình sẽ đấu ở thực tế mình sẽ đấu qua khởi động từ nha mọi người. Ở đây mình mô phỏng thôi, nhưng mà động cơ rất là nhỏ, mình không cần phải khởi động từ đâu ha. Nếu mình có thì mình sẽ mô phỏng, mà tiếc là mình không có khởi động từ để mình mô phỏng cho mọi người xem. Rồi, chân còn lại của motor mình sẽ đấu vô chân số 2, vô chân số 2. Rồi, chân số 4 mình sẽ đấu về nguồn còn lại. Ok. Mình sẽ sắp xếp lại cho nó dễ nhìn nha. Rồi mình cắm thiết bị vô. Nó bị ngược rồi. Mình xoay lại cho dễ nhìn nha.
Ở đây thì mình giải lập, mình dùng cái kẹp này để mình giải lập mức nước. Rồi khi mà mức nước lên thì mình kẹp vô ha. Ok, bây giờ mình sẽ cấp nguồn. Trạng thái thiếu nước, nước cạn ha, trạng thái thiếu nước ha. Ở dưới đây là đáy bồn, ở trên đây là mức đầy, thiếu nước, nước đầu bơm, mấy động cơ bắt đầu bơm vô, mực nước tăng lên. Chạm E2 vẫn chưa ngừng, chạm E1 motor dừng. Khi người ta sử dụng nước, mực nước giảm xuống. Dưới E1 động cơ vẫn chưa khởi động lại, dưới E2 động cơ sẽ khởi động lại. Đó là cái ứng dụng mà mình cấp nước. Nước thiếu thì mình sẽ bơm vô, bơm nước vô, bơm đầy lên thì nó sẽ dừng. Rồi sau đây mình sẽ dùng cái ứng dụng là thoát nước. Thoát nước là ở cái bể chứa nước thải hay gì đó. Khi mà cái bể nó đầy nước thải thì bơm ra, bơm cạn thì nó dừng. Ok ha, để mà thay đổi được đó thì chúng mình phải tắt nguồn. Rồi mình sẽ đấu, hồi nãy là mình coi sơ đồ này ha. Đây mình sẽ ở cấp nước thì mình đấu cái tiếp điểm là 4 và 2. Còn ở thoát nước mình sẽ dời số 2 xuống số 3, mình sử dụng tiếp điểm 43. Thì 43 này mình sẽ ở thực tế thì mình sẽ đóng ngắt cho một cái A1 hoặc A2 gì đó của contactor. Rồi mình sẽ dời từ số 2, mình từ ứng dụng cấp nước xuống ứng dụng thoát nước, mình sẽ dời từ số 2 xuống số 3. Mình sẽ dời từ số 2 sang số 3. Và đây là ứng dụng thoát nước. Mình sử dụng con là sóc F gạch LS gạch CB08 gạch NRA của Omron. Thì đây là cái dòng sản phẩm mới ha, sản phẩm mới. Ok, giờ mình cấp cho thôi. Đây là trạng thái thoát nước mọi người nha. Ở cái món là thoát nước. Rồi, cấp nguồn. Thoát nước. Đây, nước chưa đầy lên ha. Mực nước trong bồn đang là mức thấp. Khi mực nước dâng lên, nước thải dâng lên. Nước thải dâng lên chạm mức cao, cái là chạm E1. Đây. Chạm E1 bắt đầu bơm hoạt động để bơm nước thoát ra. Bơm nước thoát ra, khi mà bơm thì mực nước thải nó sẽ rút xuống. Nước thải rút xuống. Nước thải rút xuống dưới E1 thì bơm vẫn còn tiếp tục bơm. Khi mà bơm thoát ra, khi mà mức thải dưới mức E2 thì bơm sẽ ngừng. Động cơ sẽ ngừng. Thì đây là cái ứng dụng phổ biến mà trong cấp thoát nước hay dùng. Thì mình có những cái video mình nói về cái chuyện mà ví dụ mà một động cơ mà bơm không kịp thì khởi động động cơ thứ hai, thì mọi người có thể vô kênh của mình tìm kiếm những video đó. Thì ứng dụng ở một cái con điều khiển nước khác, cũng là họ sẽ mốt ép của Omron, nhưng mà dòng này thì không làm được chuyện đó, những dòng cao hơn sẽ làm được. Ok mọi người, anh em có thắc mắc về bộ điều khiển của Omron hoặc là các sản phẩm của Omron thì có thể liên hệ với mình. Cảm ơn mọi người.